Đây là con đường Trần Hưng Đạo. Đổi mới luôn rồi. Đây Tấu Mơ Điệp này. Mấy chỗ đây là Tấu Mơ Điệp. Đây là cầu Trần Hưng Đạo đây. Đường chạy thẳng vô bệnh viện. Có mấy chị em đợi mọi người xuống cái tắm biển hôm nay. Cái rồng Vạn Linh này mọi người, Vạn Linh Vạn Dĩa mình nay cũng năm nay cũng để cái rồng rồi. Đây đang trong giai đoạn hoàn thành. Đây thì khi nào xong chốt? Mai hả? Mai xong rồi. Năm nay chẳng nên mình cá rồng rồi đó mọi người. Đang trong giai đoạn hoàn thành này, mai này xong nè mọi người. Quá đẹp. Phun lửa như rồng đầy nắng rồi. It's written on my heart and in my soul. You're the one good thing. And I don't think I've ever been so low. 'Cause losing you was worse than losing hope. And baby, I could never let you go.